88C 31335 cản đường không cho xe người khác đi. Đây. Đây nhá, đường nó rộng nhá. Mày đỗ gọi nó vào. Gọi địt mẹ 10 phút ra cái địt cụ mày. Tao đang có việc. Việc cái địt mẹ này. Mày cho xuống mày đỗ gọi nó vào. Mày biết mày hiểu văn hóa giao thông không? Cái địt cụ của mày đấy. Mày đi đây, đi hộ bố à. Em lùi lại đi đường khác đi. Anh lùi lại mà còn phải biển số. Nó phải có biển số xe. Không có biển số xe thì biết được xe. Có các hành trình. Có biển số xe thì biết được xe. Có các hành trình.